Hôm nay tôi vô cùng vinh dự đứng đây để thay mặt hội nghị quan trọng về chúng ta về công nhận những cái bệnh lý về tim mạch và chuyển hóa, và tôi thay mặt ban tổ chức xin gửi lời chào mừng nồng nhiệt đến tất cả quý vị đã dành thời gian quý báu để tham dự hội nghị này.